các bạn, mình là Kelly đây. Hôm nay thì Kelly sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn, đó chính là nấm kim châm thịt bằm chiên giòn. Và món thứ hai thì Kelly giới thiệu là nấm kim châm với chiên giòn. Đây là bột chiên giòn mà Kelly đã pha sẵn luôn rồi. Bên đây thì mình có thêm một trái trứng và hành lá. Bây giờ công đoạn đầu tiên là thịt bằm. Thịt bằm thì bây giờ mình sẽ bắt đầu mình cho nấm vào luôn. Tại vì Kelly thích ăn nhiều nấm nên Kelly sẽ bỏ nhiều, còn tùy vào mỗi người thì mỗi người thích cho cái phần thịt nhiều hay là nấm nhiều. Tại vì nấm thì xíu nữa mình chiên thì nó sẽ ngóp xuống nữa. Chúng ta sẽ trộn đều lên. Sau một khoảng thời gian mà Kelly đã trộn xong á, thì nó sẽ ra như thế này nè các bạn. Đó, cái phần nấm nó sẽ mềm hơn. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho một trái trứng, đập một trái trứng này vô luôn. Do mình cái hồi nãy á, mình để cái tô đó mà mình trộn nó khó quá nên bây giờ mình phải đổi cái tô bự hơn. Đây, bây giờ mình sẽ đập hết một trái trứng vô luôn, lấy cả lòng trắng và lòng đỏ luôn nha mấy bạn. Và chúng ta trộn đều lên. Mình cho trứng á, để cho cái phần thịt và cái phần nấm nó được quện lại với nhau. Sau khi chúng ta đã trộn như thế này rồi thì mình sẽ cho một chút gia vị. Mình cho một xíu cà no và một chút tiêu. Tiếp theo thì mình sẽ cho luôn cái phần hành mà hồi nãy mình đã xắt ra. Và chúng ta trộn đều lên. Các bạn, do mình có cho trứng á, nên cái phần này nó sẽ rất là vàng và đẹp nữa. Các bạn nhớ để cho khi nào mà nó vàng hẳn lên nha thì chúng ta mới bắt đầu chở, tại vì không chúng ta chở thì nó sẽ bị rách cái bánh, nó sẽ không ngon. Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel Kelly BT. Hôm nay thì Kelly sẽ giới thiệu với các bạn một món ăn vặt nhé. Món này làm rất là đơn giản luôn, khoảng chừng 10 phút là chúng ta đã có được một món ăn rất là ngon đây. Các bạn xem thử đây nha, đố các bạn biết món này là món gì luôn á. Mình sẽ bật mí luôn cho các bạn xem ha. Đó chính là món nấm kim châm thịt bằm chiên giòn. Bên đây là nấm kim châm chiên giòn. Đây mình sẽ cho các bạn chiêm ngưỡng lại lần nữa nha. Đó, món này rất là đơn giản và rất là ngon. Mình đã làm thử rồi. Và bây giờ mình sẽ làm lại cho các bạn xem. Đó. Bây giờ mình sẽ bắt đầu chiến nó nha. Sẽ bắt đầu chiến nó. Mọi người hãy ăn cùng với Kelly nha. Mình sẽ ăn món chính này trước ha. À đúng rồi, mình quên mình giới thiệu với các bạn là món này mình ăn kèm với tương ớt và mayonnaise. Đây, bắt đầu mình sẽ trộn đều cái hỗn hợp này lên trước đã. Đây, mình sẽ ăn cái món chính này trước. Và các bạn xem nè, cái màu sắc của nó rất là hấp dẫn luôn. Mời mọi người một miếng nha. Mình sẽ nêu lên cái cảm nhận đầu tiên của mình là mình thấy được cái vị ngọt của thịt. Tiếp theo đó là vị ngọt của nấm và cái sự dai dai của nấm nữa. Và cái lớp bên ngoài đó nó còn cái vị giòn của vị trứng, vị béo của vị trứng nữa. Nó hòa quyện lại với nhau, thì mình thấy cái món này rất là ngon. Món ăn vặt này rất là ngon. Còn cái này là nấm kim châm chiên giòn nè các bạn. Các bạn có thể nghe được cái mùi, cái vị của nó, cái tiếng đó, nó giòn tới mức nào luôn á. Mình chiên xong rồi là mình ăn liền lên nên nó rất là giòn luôn. Mình bỏ tương ớt hơi nhiều đến hơi cay. Chắc mình sẽ ăn bóc cái món này luôn quá.
Mình bỏ bao nhiêu ne vô nên nó béo rồi là béo luôn. Seven Up sẽ xuất hiện. Các bạn, một lon này chỉ đủ có đúng một ly, một cái ly này luôn á. Đây, mình sẽ uống một miếng nước. Thật là sảng khoái. Đây, mình sẽ ăn tiếp một cái bánh nấm kim châm. Mấy món ăn vặt này rất là dễ làm đúng không các bạn? Mà rất là ngon nữa. Mình ăn mình thấy nó có vị ngọt của nấm á, nên ăn rất mình thấy vừa tốt cho sức khỏe mà vừa hẳn có nấm nè, tốt cho sức khỏe. Mình vừa ăn những cái này mà mình thấy nó có tinh bột, một xíu tinh bột vô nữa nên mình thấy nó rất là ngon. A few moments later. Các bạn, sau một khoảng thời gian sau một khoảng thời gian khoảng chừng mấy phút thì Kelly đã chén sạch luôn cái món này. Nói tóm lại cái món này thì Kelly thấy á, thì nó khá là đơn giản, dễ làm mà cũng ăn rất là ngon. Nó vị của nó lạ lạ nên mình ăn nó không có bị ngán, không bị ngán dầu hay là mỡ gì nhiều. Đó, cái món này thì mình ăn vặt cũng được mà ăn cơm chung cũng được luôn, mình thấy nó cũng khá là ngon. Mọi người thấy cái video này của Kelly hay thì nhớ nhấn like và subscribe ủng hộ cho Kelly nha. Và có các ID nào hay thì nhớ comment bên dưới cho Kelly biết. Và nhớ nhấn cái chuông tinh tinh để cập nhật những video mới nhất của Kelly. Và nhớ luôn lịch phát sóng của Kelly nha, vào thứ 3 và thứ 6 hàng tuần vào lúc 20 giờ. Mọi người nhớ đón xem nha. Chúc mọi người có một ngày thật là vui vẻ. Bye bye mọi người.